Huyền làm bánh canh các bạn, bánh canh gà, bánh canh giò heo với tôm. Bánh canh này Huyền tự làm nha, làm bột bánh cuốn. Các bạn muốn làm thì Huyền sẽ ghi trong phần mô tả. Bánh này, loại này cũng dễ lắm, nhưng mà các bạn phải có cái máy để quay đó, để nó xay á, thì nó mới được. Còn bánh canh Huyền đã làm xong hết rồi. Cái này là bánh canh giò heo với tôm. Còn đây là bánh canh gà. Bánh canh gà. Còn rất là nhiều nước lèo nha các bạn. Ngọc Huyền xin chào các bạn đã đến với kênh YouTube của Ngọc Huyền, đây đó châu Âu cuộc sống Áo. Hôm nay Huyền xin mời các bạn vào bếp cùng với Huyền làm món bánh canh giò heo và bánh canh gà. Thành phần nguyên liệu thì gồm có giò heo, da gà và xương heo. Huyền sẽ đi luộc cùng với củ cải trắng và hành tây và gừng. Thành phần gia vị thì vẫn bình thường là muối, đường, bột ngọt. Nếu các bạn có đường phèn, các bạn cho một ít đường phèn cũng được. Muối, đường, bột ngọt. Đầu tiên thì Huyền sẽ đi trần sơ mấy cái giò heo rồi và mấy cái sườn heo, cho nó ra những cái chất dơ, những chất đóng cặn của giò heo. Những thứ này Huyền đã đi luộc, Huyền đã rửa sạch sẽ hết về với muối. Bây giờ bắt đầu mình đi trần sơ nha các bạn. Mình trần với nước sôi và muối. Rồi đây là bột bánh cuốn. Ở đây nó không có bán bột bánh canh nha các bạn. Các bạn phải tự làm. Một chút nữa Huyền cũng sẽ tự làm bánh canh bằng 2 bịch bột bánh cuốn này. Huyền sẽ pha với nước sôi và nước ấm. Sau đó Huyền sẽ bỏ vô máy quay và Huyền sẽ luộc. Bây giờ Huyền đi hầm xương trước đi các bạn. Nước Huyền cũng đã luộc sôi nè các bạn. Mình cho vô 2 muỗng muối nha. 2 hay 3 muỗng muối không có quan trọng. Một chút nữa mình đổ cái nước này đi đó. Mình chừng cho nó sôi thôi. Mình trụng sơ cho nó sạch mấy cái cặn nó dính ở trong cái xương. Gà mình cũng trụng sơ nha các bạn. Mình đem ra. Bây giờ Huyền đã xả xong á, Huyền đã làm sạch sẽ hết rồi. Bây giờ mình bỏ vô mình nấu. Có 2 cái gừng, 2 củ hành và gừng. Cái thịt gà, loại gà công nghiệp á, thành ra nó sẽ mau mềm lắm. Các bạn đừng có luộc lâu quá nha. Bỏ vô đây gà. Mình luộc vừa chín tới mình đem ra nha. Cái giò heo mình cũng đã luộc sơ rồi.
có miếng thịt thì bỏ vô, nêm vô. Một nồi nấu nhiều đó mà ba mình muốn, một lát mình sẽ nêm theo gia vị của nhà mình á. Cái này mình bỏ trước thôi. Mình cho vô ba muỗng đường. Nếu mình có đường phèn á mình bỏ vô một chút nha. Cho một muỗng nha. Mình hầm chắc khoảng 1 tiếng rưỡi á, 1 tiếng 30 phút á, thì cái giò heo nó mới mềm. Còn thịt gà thì mình làm chừng 30 phút thôi nha. Mình còn một ít củ cải trắng mình bỏ vô. Cho nước nó trong. Cái nước lèo này Quyền nấu á, tại có gà với có heo á. Thành ra các bạn muốn ăn mì cũng được, ăn bánh canh cũng được. Cái nước lèo mình ăn đủ loại. Nhà Quyền thì có người ăn mì, có đứa ăn mì, có đứa ăn bánh canh, thành ra mình phải luộc 2 thứ. Còn lát Quyền cho mấy con tôm lên á. Mấy con tôm Quyền luộc xong rồi bỏ lên cho nó đẹp. Các bạn nhớ hớt bọt nha. Hớt bọt cho khi nào nó sôi lên, hớt bọt cho nó cái nước nó trong lên đó. Mình chờ 1 tiếng rưỡi nha. Giờ bắt đầu làm bánh canh này các bạn. Mình làm 2 gói nha. Mình lượt trước ấy. Lượt cho nó khỏi cái đống cục á. Bột cũng đã rây nè. Trong này 2 bịch bột cuốn cuốn á, 800g. Mình sẽ đánh bằng cái máy nha. Các bạn có máy đánh trứng các bạn đánh bằng cái cây này. Thì trong đây sẽ có là một bịch bột đó là 300g nước nóng, 300ml nước nóng, 150ml nước ấm 60 độ. Sau đó mình sẽ quậy lên. Trong đây Quyền làm 2 bịch thì Quyền sẽ làm gấp 2 lên. Bây giờ mình vô mình quậy bột nha, rồi mình đi luộc. Bột Quyền đã đánh xong rồi các bạn. Bây giờ mình đem vô mình ép nha. Bây giờ mình cho vô miệng muối nha các bạn. Bây giờ mình cho muỗng muối nha. Cho muỗng dầu. Mình sẽ dùng cái này nha. Cái loại này để mình ép á. Giờ nó được rồi nè các bạn. Mình bỏ qua nước lạnh nha. Khi nào nó nổi lên là nó chín nè. Ở đây nó không có bán bánh canh đâu, mình phải tự mình làm thôi. Làm kiểu này, cách này thì đơn giản các bạn.
Mình mua bột bánh cuốn á, thì nó sẽ ngon hơn, mình khỏi mất công mình phải quậy bột á. Trong bột bánh cuốn á, thì nó có 70% là bột năng, 30% là bột gạo. Nếu các bạn có bột bánh cuốn á, thì các bạn làm theo công thức như vậy cũng được. Bánh canh Huyền tự làm cũng đã xong rồi các bạn. Mình ăn tạm thôi chứ chắc cũng không ngon bằng của Việt Nam đâu. Cái này mình làm bằng bột bánh cuốn nè. 2 bịch bột mình làm được nhiêu đây, bánh canh. Bây giờ bắt đầu Huyền bỏ nước lèo vô nha, để mình ăn. Bây giờ Huyền cũng đã chuẩn bị xong hết nè. Cái này là bánh canh gà nha các bạn. Cái này là bánh canh giò heo với tôm. Tôm Huyền cũng đã lột vỏ xong hết rồi. Còn đây là giò heo, cái thịt là gà. Coi như mọi thứ Huyền đã chuẩn bị xong. Còn bánh canh Huyền đã làm xong hết rồi. Cái này là bánh canh giò heo với tôm. Còn đây là bánh canh gà. Bánh canh gà. Còn rất là nhiều nước lèo nha các bạn. Video của Huyền tạm dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Bye bye các bạn. Chúc các bạn cuối tuần thật vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình. Bye bye. Bye bye các bạn.